đây là của 28. Chính dậy. Cái này là của 26. Cái này thì của 28. Đấy, bơm nước ruộng này thôi rồi. Mồi bơm nước ruộng, bơm cố đi ga, bơm nước phân chuồng, nuôi lợn, nuôi bò. Vãi răng đâu không xếp cái này ra không răng này mình giấy một cách cái kia rồi ra làm máy nhá lên máy rồi tôi lắc này cái này để vào để trong lắc rồi lắc cho lắc vào ba đi ra Địa này là 29 là 28. Địa này. Đây đấy. Để cái này keo này. Cái này keo này. Bơm nước ruộng này này. Lo an toàn. Bơm nước lắm đầu cái cỏ đấy. Đầu phát cỏ gì? Đẹp không? Cái này bơm thôi rồi. Kéo cái ra ngoài ai được phát đấy rồi cái thằng ở trong Nam nó làm nó khôn này mà Khẩu đấy nhập thế vậy làm đâu này là dưới cả đầu chìm này không biết này đây này máy đứng này cái này nhập về nhập xích chưa chưa tài tôi lấy nó nọ đấy thì hôm qua kia thằng con này nó lấy một cái chế à với lại thục à nó lấy đúng không với chế nó cỏ này hai lấy chưa bao tiền cỏ của nó 100 bây giờ là 600 là 700 nên mình bỏ cái máy em bảo lấy mới thực ra 50 700 700 15 bây giờ nó đang có khuyến mại nên lấy thế thôi chứ nào của nó áp nó nhỉ đang có khuyến mại đây nó cho được một hộp dầu thủy điển đấy bình thường nhỉ bảo nó lấy một cái lắp vào máy máy để đúng rồi cộng như nào và nó lấy làm cái lắp vào máy 850 cộng với 700 của anh là 5.550.000. Bao nhiêu? 5.550.000. 5.550.000 à? Đấy với mũ kia đâu kìa? Vâng. Đấy cái mũ lưới kìa? Lưới ạ. Anh ơi mấy cái? Lấy luôn 5 cái. 5 cái này. 5 cái 5.945 à? Thế này 6 triệu. 6 triệu. Đúng không? Hay em lựa cái lắm nhé. Về lắm. Lấy tiền.
6 triệu gì? Đúng rồi.